Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ công thức làm bánh bao chiên. Rất là dễ, nhanh, gọn nè. Bánh bao thì căng phình, bên ngoài nó có cái độ giòn, bên trong thì xốp mềm. Đây các bạn thấy bánh bao rất là ngon ha. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện nha. Và vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình nữa nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị 200g bột mì đa dụng. Thì mình dùng cái loại của Misan, các bạn dùng hiệu nào cũng được nha, không cần phải giống mình. Tiếp theo là chút xíu muối, 1 muỗng canh đường, 120ml nước và men. Men nở thì mình dùng men này, các bạn tìm mua những chỗ bán bột làm bánh luôn. Rồi nước thì mình sẽ cho vào đây 1 muỗng cà phê men, thì tương đương khoảng 3g men cho 200g bột. Rồi mình sẽ cho đường vô luôn. Khuấy cho phần đường này nó tan trước ha. Thì men này là men ngọt á, cho nên các bạn khuấy với đường thì nó nhanh nở lắm. Và mình cho muối vô. Bây giờ thấy nó nổi lên trên này nè. Các bạn sẽ cho cái nước men này vô trong bột luôn. Mình cho vô từ từ á, để mình trộn. Thì tùy theo cái độ hút nước của bột. Ở đây thì bột nó hơi cũ cho nên mình dùng 120ml nước. Các bạn có thể dùng 100ml đến 120ml nước là vừa nha. Mình cho vô cái mình trộn từ từ vậy nè. Nước mà nó hơi ấm ấm á, thì nó nhanh nở hơn. Rồi bây giờ thì mình sẽ nhồi bột. Cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Các bạn sẽ nhồi cho bột nó đều và nó mịn ra. Nhồi sơ qua là bắt đầu nó đều rồi, tại vì mình đã trộn sơ rồi đó. Rồi bây giờ cái khối bột nó đều, nó mịn và nó tụ thành một khối vậy nè. Vậy là được rồi ha. Các bạn sẽ để bột ở đây, mình sẽ ủ. Đậy kín nó lại, mình sẽ ủ trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Có thể hơn tùy theo nhiệt độ nữa. Tiếp theo thì mình chuẩn bị trứng cút. Ở đây thì mình có luộc và mình lột sạch các phần vỏ rồi nè. Và mình dùng tiếp là hành và rau cần tây hoặc là ngò rí, thịt nạc xay. Nấm mèo thì mình ngâm nước cho nó nở ra trước ha. Rồi vắt sạch củ cà rốt nè, củ sắn nè. Và một chút xíu hành tím nữa. Xắt củ sắn ra. Các bạn sẽ cắt sợi nhỏ nhỏ, càng nhuyễn thì càng ngon. Rồi mình sẽ băm lại hạt lựu nha. Băm cho nó đều. Rồi cho qua một bên. Tiếp theo thì mình sẽ cắt cái củ cà rốt. Cà rốt mình cho vô á, cho nó cái nhân nó có màu đẹp. Cũng cắt sợi lại. Và mình cũng băm nhỏ cho nó đều với củ sắn luôn. Rồi các bạn cũng cho chung vô củ sắn. Tiếp theo mình sẽ cắt nấm mèo. Nấm mèo các bạn cắt sợi xong rồi cái mình cũng băm nhỏ lại nha. Rồi mình cho qua một bên. Cắt hết những cái nguyên liệu rồi. Tiếp theo là cái củ hành tím. Hành tím này để chút nữa mình cho vô cho nó thơm á. Các bạn có thể dùng hành tím hoặc là hành tây cũng được. Cắt nhỏ nhỏ ra. Xắt hành lá và rau cần tây luôn. Cần tây thì vô nhân nó thơm lắm các bạn. Rồi mình cho chung vô hết nha. Các bạn sẽ lấy thịt cho vô luôn. 200g thịt nạc xay. Nêm vào đây hạt nêm 1 muỗng cà phê. 1 muỗng canh đường. 1 muỗng canh dầu hào. Chút xíu tiêu. Rồi trộn đều gia vị lên. Thì cái lượng gia vị này là mình thấy phần nhân vừa ăn luôn. Các bạn sẽ nhồi sơ nó ha, để cho nhân nó đều. Rồi bây giờ thì nó đều gia vị rồi mình sẽ vo viên luôn. Mỗi một viên các bạn vo vừa vừa thôi ha, khoảng gấp đôi cái trứng cút là vừa. Mình phủ đều lại trứng cút luôn. Rồi mình cho qua một bên. Tại vì cái bánh bao chiên các bạn đừng có cho nhiều quá. Bánh bao hấp thì mình cho nhiều nhân. Bánh bao chiên mình làm cái gọn gọn thôi, mình ăn nó sẽ ngon hơn á. Rồi tương tự các bạn làm cho đến hết nha. Làm xong thì mình chuẩn bị cái phần nhân này đem đi hấp cho nó chín. Rồi các bạn bắt sẵn nước sôi. Cho nhân lên thì mình sẽ hấp 10 phút là nhân nó chín rồi nha. Sau 10 phút thì mình thấy nhân bây giờ nó chín rồi nè, nó cũng tơm nước ra. Quay trở lại cái bột thì mình ủ được 1 tiếng đồng hồ nó nở lên gấp đôi.
vàng chút xíu bột khô, rồi các bạn sẽ cho khối bột ra. Thì thời gian ủ nó sẽ khác nhau á, tùy theo thời tiết lạnh hay nóng nữa, cho nên các bạn thấy nó nở gấp đôi là được. Và mình nhồi đều để cho những cái bọt khí nó bể ra. Mình nhồi vậy á, thì cái phần da bên ngoài nó rất là láng. Chia khối bột này ra thì mình làm cái bánh vừa vừa thôi. Chia ra xong thì các bạn sẽ mỗi một viên bột cho tròn tròn lại nha. Mình vo xong thì mình để qua một bên. Cái viên bột nào mà mình vo trước á, thì các bạn lấy chút xíu bột áo rồi mình sẽ cán nó ra. Bánh bao chiên rất là dễ, các bạn không cần phải cán mỏng, mình chỉ cần cán sơ vậy thôi. Rồi bây giờ mình sẽ cho nhân vô giữa và túm nó lại. Xếp những cái mép á, các bạn chỉ cần túm cho nó dính lại thôi à, chứ không có cần phải xếp từng mép giống như bánh bao hấp. Rồi vo cho nó hơi tròn tròn. Rồi vậy là xong một cái bánh bao rồi nè, để qua một bên. Và mình cán cái nào thì mình sẽ gói nhân cái đó luôn. Cho vô. Các bạn nhớ túm cho nó sát vô nha. Tại vì chút mình chiên mà túm không sát thì nó dễ bị bể ra. Mình làm xong hết trơn rồi nè. Thì cái nào mà các bạn tạo hình trước thì mình sẽ đem chiên nha. Bắt một cái nồi dầu cho nó sôi lên. Và mình để ở mức lửa vừa thôi, đừng có lớn quá. Cho bánh vô. Và các bạn nhớ dầu sôi thì mình hãy cho vô. Mình cho vô vậy thì cái phần da bánh bao nó sẽ giòn. Và nó nổi lên trên này nè. Thì mình cũng đảo đều nó vậy nè ha, để cho cái bánh của mình nó chín đều. Cái phần nhân bên trong thì nó đã chín rồi, cho nên mình chỉ cần chiên cái lớp bột bên ngoài nó chín nữa là vừa rồi, không có cần phải chiên lâu. Bây giờ thì mình thấy nó vàng đều rồi nè. Các bạn nhớ đè đè nó xuống ha, cho nó chín kỹ á, nó chín đều hết, nó vàng đều hết thì nó mới giòn ngon. Khi mà bánh nó vàng đều xung quanh giòn thì mình vớt nó lên để cho nó ráo dầu. Và các bạn sẽ chiên tiếp. Tại vì cái nồi của mình nó hơi nhỏ nên mình chiên một lần 4 cái à. Nếu các bạn có cái nồi hơi to thì chiên nhiều. Nhưng mà mình thấy chiên lần lần vậy cũng nhanh. Nếu mà nồi to thì cho dầu nhiều nó cũng hao dầu. Rồi mình chiên cho nó vàng. Vớt lên thì để qua bên cho nó ráo dầu. Chiên xong hết rồi nè các bạn. Những cái bánh bao vàng căng bóng. Ngon quá. Có 200g bột thôi mà mình làm ra được tới 10 mấy cái bánh luôn. Hấp dẫn quá các bạn ơi. Bên ngoài thì nó giòn giòn, bên trong thì nó xốp xốp. Mình cầm lên thì cái bánh nó nhẹ nha, nó không có bị nặng. Rồi bây giờ mình sẽ bẻ bánh ra. Ngon quá. Lớp bột các bạn thấy nó xốp không? Nó xốp và nó trắng nữa. Cái nào cũng ngon hết á. Nó nở đều với nhau luôn. Bên trong thì nó bọc một lớp nhân, có thêm đủ màu sắc nữa, nhìn cũng bắt mắt. Rồi bây giờ thì mình sẽ ăn thử, xin mời các bạn nha. Gia vị rất là vừa ăn luôn. Lớp bột thì nó thơm thơm nè. Bên ngoài nó giòn nhẹ thôi, bên trong thì nó xốp xốp mềm mềm. Và đến đây thì mình chúc các bạn thành công ngon miệng với món bánh bao chiên nha. Đừng quên đăng ký kênh, ủng hộ mình, like và chia sẻ các video của mình nữa. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.